Quay lại. Kính thưa quý vị, giờ đây tôi nhờ dì vọng là còn ướt lắm, cho nên trời đang còn mưa rất là lớn ở ngoài. Và đây giờ đây nhờ dì cho chúng con biết sơ được cái hoàn cảnh của các em sống từng phòng như thế nào được không dì? Kính thưa quý vị, cứ mỗi hai phòng như thế này, cứ mỗi một phòng như thế này gồm có 2 giường, tức là 2 người ở trong một phòng. Quý vị thấy các em như thế này rất là dễ thương phải không? Cho nên quý vị phải cầu nguyện và giúp các em rất là nhiều. Quý vị thấy giống như em này đang nằm đây và em này mới sinh, con mới sinh phải không? Và con tên gì? Tên hả? Mới sinh được cháu trai cháu gái? Cháu trai hả? Con bao nhiêu tuổi rồi? 18 tuổi, quý vị thấy không? 18 tuổi. Và trong thời gian như thế này là con đâu có được sự nâng đỡ của gia đình mọi người đâu phải không? Làm sớm đâu phải không? Quý vị thấy không? Những các em mà lầm lỡ, những các em mà mới sinh ra con được các dì nâng đỡ hoàn toàn là lệ thuộc vào các dì hết. Gia đình không nâng đỡ, xã hội bị ruồng bỏ. Cho nên tôi mong là quý vị nâng đỡ cho các em, nâng đỡ các dì để các dì có kinh phí và nuôi sống các em qua ngày. Cha cảm ơn tất cả mọi người ha. Cảm ơn con rất nhiều. Chúc mừng con sanh ha. Ok. Và các con phải luôn luôn cầu nguyện cho các dì ha. Và mong rằng các con luôn luôn giúp đỡ lẫn nhau ha. Ok. Quý vị thân mến, giờ đây tôi đang đứng trong cái căn phòng có thể nói là căn phòng này là căn phòng giúp các chị em sanh đẻ. Dì có thể giải thích cho chúng con là căn phòng này sinh hoạt và dùng những như thế nào gì? Dạ, quý vị thấy dì Vọng rất là có tài. Dì Vọng là người giống như người mẹ đỡ để cho các em bé lọt lòng mẹ. Thì các em nằm đây rồi dì đứng đây không? Dì đứng đây để dì giúp sanh, giúp các em bé được lọt lòng mẹ cho nó đầy đủ. Dạ. Và thường sanh đẻ như thế này rồi chắc dì cực nhọc lắm phải không? Quý vị thấy một chị chỉ có một mình dì Vọng là nâng đỡ và đỡ đẻ cho các dì mà thôi. Thưa quý vị thấy không? Dì Vọng đó là dì là 73 tuổi phải không dì? Dì 73 tuổi mà dì vẫn có cái tâm hồn thật sự bác ái và yêu thương những các em và những các cô gái lầm lỡ. Tôi mong rằng quý vị nhìn hình ảnh của dì, quý vị sẽ thấy lòng bác ái của dì quá quảng đại và quá bao la. Quý vị thấy không? Đây là căn phòng rất là đơn sơ. Mà dì luôn luôn là gần gũi những cô gái lầm lỡ để mà giúp các em sinh ra những em bé và là hình ảnh của Thiên Chúa được hoàn toàn bình phục và lành mạnh giống như mọi người chúng ta. Thưa dì, thường là tính ra bình quân á, một năm á dì, tính ra bình quân á dì là một năm á là dì các em sinh ra được bao nhiêu em bé gì? Năm nay hả? Trên 200 em. Kính thưa quý vị thấy dì mọi người mới nói chuyện với tôi là mỗi năm á, tức là năm nay á là sinh được 200 em nữa. Và quý vị thấy các dì cứu được biết bao nhiêu mạng sống hàng ngày. Cho nên quý vị cộng tác với các dì để các dì có thể chăm sóc được các em được sinh ra bình phục giống như tất cả mọi người chúng ta được làm mạnh. Quý vị thấy tôi rất là phục cái tinh thần của các dì, con rất là phục và con mong rằng các dì luôn luôn can đảm để phục vụ Thiên Chúa qua những các em, những các cô gái lầm lỡ hay gì. Con thấy dì quá giỏi. Rất là bình dân. Hai bên là dãy phòng của các chị em. Quý vị thấy các chị em này rất là dễ thương, phải không? Mấy tụi con quá đẹp hơn cha nhiều lắm. Nè, cha cũng mang bầu nè, thấy không? Coi thử ai bự đứng đây đó, thấy không? Biết bao nhiêu tháng không? Cái này là cũng phải là 9 tháng này. Tại biết sao không? Cha có nhiều giáo dân á, mấy đứa nó khoảng chừng là 8 tháng hoặc là 8 tháng rưỡi bầu. Mà nhỏ hơn cha đó, tức là cha nghĩ là cha không phải là 9 tháng này. Là mấy đứa kia 8 tháng mấy rồi, là 9 tháng này coi nè. Không có thua ai đâu không? Rồi coi cứng lắm á. Cha nói hay các con rất là vui, là cha rất là thích cái tinh thần của các dì đang chăm sóc các con, thấy không? Cha rất là quý mến và cha rất là vui vô cùng. Nhưng mà chị em rất thân mến, các con rất là thân mến hang. Cha vừa mới đi thăm trung tâm của các dì luôn, các em mồ côi và khuyết tật, cũng như là bây giờ là trung tâm thứ hai là các chị em làm lỡ mang thai. Thì quý vị thấy hồi nãy dì Vọng có nói với cho tôi biết được rằng là mỗi năm trung tâm này có thể nói là
đỡ các em được sinh ra lọt khỏi lọt lòng mẹ là 200 em lần mỗi năm, quá sung sướng. Và thật sự chúng ta là những người quá diễm phúc, được có nhà thương sanh đẻ đàng hoàng, được có y tá, được có bác sĩ. Còn quý vị thấy những cái trung tâm như thế này rất là nghèo nàn thô sơ, rồi mưa gió rồi nhiễu trong nhà nữa. Và cái phòng sanh đẻ này quý vị nhìn thấy không có đầy đủ tiện nghi đó, không có bác sĩ, không có y tá gì hết, chỉ có dì vọng và một số dì giúp cho các chị em này sinh đẻ hàng ngày mà thôi đó. Một năm 200 em lận, quý vị thấy không? Cho nên tôi mong rằng quý vị đánh động bởi những hình ảnh, những cái băng đĩa này. Quý vị phải cầu nguyện cho các dì, quý vị phải cầu nguyện cho những cô gái lầm lỡ này, quý vị cầu nguyện cho đất nước Việt Nam của chúng ta. Những cảnh nghèo nàn còn túng thiếu lắm. Các em như thế này vào trung tâm này không có quần áo mặc đàng hoàng, không có xà bông, không có vấn đề vệ sinh đầy đủ đó. Kính thưa dì, kính thưa hai dì, thì nãy con cũng có qua trung tâm các em một cô khuyết tật, cũng như ở đây là cùng một hội dòng quý vị cũng là dòng Mến Thánh Giá chăm sóc 2 trung tâm. Hồi nãy tôi cho quý vị thấy trung tâm một cô khuyết tật rồi, thì cái này là trung tâm của các chị em bị lầm lỡ đó. Thì tôi ở đây có một cái số tiền của quý vị cũng như là tôi bỏ ra tuy ít nhưng đều diễn tả một chiều kích sâu đậm của tất cả những người tại Việt Nam vùng sâu vùng xa để họ nhận được cái số tiền này. Đây cũng là thuộc về trong tổng giáo phận Huế mà tôi có dịp đến đây thăm. Và tôi xin lỗi này, tôi tới thăm ban đêm ở ngoài trời mưa nữa, có thể những cái số hình ảnh không được rõ ràng, rõ nét giống như là mong muốn của quý vị cũng như tôi mà tôi chiếu những cái băng đĩa này cho quý vị biết là quý vị là những người quá hạnh phúc. Đặc biệt các chị em có thai được có bác sĩ, có nhà thương, y tá. Tôi nhấn mạnh lặp đi lặp lại để quý vị tạ ơn Thiên Chúa mà thôi. Và quý vị phải cầu nguyện cho các chị em, những cô gái rất là còn trẻ, 10 mấy tuổi thôi, cũng lầm lỡ và không có gia đình chăm sóc, không có có thể nói là không có chồng, không có người yêu bên cạnh, chỉ có các dì là hình ảnh của Thiên Chúa gần gũi những tâm hồn đang đau khổ. Tôi có những cái số tiền này để cho các dì dòng Mến Thánh Giá, để các dì chăm sóc các em một cô khuyết tật cũng như là những các chị em bị lầm lỡ như thế này. Kính thưa dì, con biết đây là đồng tiền rất là nho nhỏ mà như điều của ít lòng nhiều, bởi vì con còn chăm sóc rất là nhiều các em một cô khuyết tật của con nữa. Hai và bây giờ con đã sinh con rồi hen. Ok, vui vẻ hen, có vui không? Hen, cha thương lắm hen. Nhớ cầu nguyện cho cha, cầu nguyện cho các dì để cha và các dì luôn luôn phục vụ Thiên Chúa và các con hen. Tuy nhiều các con ở đây không có là người cùng tôn giáo với cha, mà như điều chúng ta đều là hình ảnh của Thiên Chúa hết hen. Quý vị thấy không? Những em bé này rất là đẹp, rất là dễ thương, rất là đẹp và rất là dễ thương. Mà các em bị lầm lỡ, tức là các em bị ruồng bỏ, các em không có chồng, không có bạn trai, rồi không có ai gần gũi hết khi các em sanh đẻ, chỉ có các dì mà thôi. Mà dì đó là dì lớn tuổi nữa, quý vị thấy không? Cha cảm ơn nhiều lắm hen. Con dùng khi các con cần mua đồ cá nhân trong thời gian các con đang mang thai hen. Quý vị thấy không? Không phải cái số hồi nãy quý vị đã gặp gỡ các chị em khác, mà đây là số mới về nữa, quý vị thấy không? Chiếu cái tay. Chiếu cái tay rồi tra cái tiền. Ok. Rồi. Và tôi sẽ giao cho dì hen, và dì sẽ chăm sóc các chị em khác nữa. Quý vị thấy không? Rất là mọi người hen. Và cha cũng mang thai giống như mấy tụi con này. Thế này, bự lắm chứ bộ. Rồi đi, thì ba cho rồi. Đúng đi. Thì ba cho rồi đó. Cha nghĩ cũng phải là 9 tháng. Bởi vì cha có mấy giáo dân của cha, nhiều đứa mang thai 8 tháng rưỡi, mà cha thấy nó nhỏ hơn cha nữa. Tức là cha bự hơn nó. Tức là cha cũng phải là 9 tháng mấy rồi, mà mang hoài không có đẻ. Mấy tụi con còn diễm phúc lắm. Đừng bao giờ tiếc nuối, tiếc xong, đừng bao giờ hối hận, đừng bao giờ nhìn quá khứ nha. Quá khứ là quá khứ. Cái giây phút sung sướng nhất là các con được ăn ở đây, các chị chăm sóc hiện tại hen, và tương lai hen. Cố gắng nuôi những em bé trong bụng mẹ đàng hoàng hen. Đây là những bào thai mà Thiên Chúa, tức là Thượng Đế tạo dựng nên hen, chứ không phải tự nhiên các con mà nghĩ là có đâu hen. Cho nên Thiên Chúa Thượng Đế giao cho các con để các con chăm sóc. Quý vị thấy không? Tại vì các em bé này là các em bé là lương giáo, không phải là người công giáo chúng ta. Mà quý vị thấy không? Các em bé này đang mang thai, cho nên các em bé cần sự hướng dẫn của các dì, của tất cả mọi người chúng ta, nâng đỡ cho các em để các em được sinh ra những bào thai, những đứa em bé được lành mạnh về thể xác cũng như tinh thần, giống như quý bà và anh chị em cũng giống như tôi. Quý vị thấy không? Đó, và quý vị thấy tôi cũng vậy thôi. Cha cũng đau bụng lắm, đau bụng hoài thôi. Rồi cha cảm ơn mấy chị em hen. Rồi cha thương mấy chị em nhiều lắm, cố gắng nuôi thai đàng hoàng hen. Ok.
Kính thưa quý vị, hồi nãy tôi có giao cho từng các chị em những cái số tiền để cho các chị em được nuôi dưỡng bào thai, được có cái lệ phí để mua đồ dùng cá nhân, để nuôi bào thai được lọt lòng mẹ, được lành mạnh về thể xác cũng như tinh thần. Giống như quý bà mẹ chị em thông cảm những hình ảnh tôi đang đứng đây với các chị em trời đang bị cúp điện cho nên rất là tối, và tôi đang có cái đèn bông son của mấy dì mới đưa tới, mới sáng một chút xíu. Quý vị nhìn thấy những khuôn mặt của các chị em rất là đẹp, rất là dễ thương, cho nên quý vị phải cầu nguyện, phải nâng đỡ các chị em này để các chị em này có cơ hội cũng được sinh ra những cháu trai cháu gái ở trong bào thai được lành mạnh thể xác giống như chúng ta. Và cha hết lòng cảm ơn mấy chị em hen, cha thương mấy chị em nhiều lắm, và cha mong rằng mấy chị em đừng bao giờ nhìn vào quá khứ hen, đừng bao giờ nghĩ rằng mình không có chồng, mình không có bạn trai, hay là mình không có người thân nhân, không có gia đình, rồi bị xã hội ruồng bỏ, tất cả mọi người ruồng bỏ, không có ai bên cạnh. Các con đừng bao giờ nghĩ như vậy hen. Nhớ rằng hen, đây là lời cha nói thật sự thật đáy lòng á. Tại cha đi quá nhiều nơi nhiều chỗ, còn thậm tệ hơn các con lắm, cho nên các con còn sung sướng, còn có mái ấm che thân, còn có nơi sanh đẻ đàng hoàng. Thật sự là như vậy. Còn có các dì nâng đỡ cho các con về mặt tinh thần cũng như bằng thể xác nữa hen. Các con phải cầu nguyện cho các dì nhiều hen, và cha sẽ dâng thánh lễ cầu nguyện cho các con nhiều hen. Cha thương tất cả mọi người nhiều lắm, và cho cha chào mọi người hen. Và khi nào có dịp cha ra Huế, cha sẽ ghé thăm mấy chị em hen. Ok, cha thương nhiều lắm. Rồi thôi cho cha chào hen. Ok, cha chào hen. Cha chào gì luôn, cha chào con hen. Rồi cha chào hen. Rồi cha chào hen. Cha chào hen. Rồi cũng cầu nguyện cho cha hen, tại cha cũng mang thai này. Cha cũng mang thai giống như mấy tụi con này. Bự lắm chứ bộ. Nè, đâu có thua đứa này đâu. Thấy không? Ai bự hơn? Mấy con nhìn đi, ai bự hơn? Chắc chắn là cha rồi. Trời ơi, nhiều giáo dân của cha còn nhỏ hơn đây nữa. Thưa quý vị, giờ đây em Hà sẽ đại diện cho tất cả các chị em khác. Sẽ có đôi lời đến tất cả quý vị là những người ân nhân giúp đỡ về mặt tinh thần lẫn như vật chất. Tuy chúng ta cho rất là ít, mà đối với các em ở đây, đối với đồng tiền của chúng ta cho các người ở đây đối với họ rất là to lớn. Bởi vì chúng ta cho bằng tình cảm, bằng tình thương, bằng tình Chúa, bằng tình người, thì cho nên các chị em ở đây cũng cảm xúc. Và em Hà muốn có đôi lời đến quý vị. Con nói đi, con nói tự nhiên đi. Con xin cảm ơn cha và các em nhân đây giúp đỡ chúng con ở đây. Chúng con ở đây là xa gia đình và bố mẹ nên rất buồn, nhưng mà có cha và các em nhân giúp đỡ thì là cảm động, và cũng một phần nào đó là an ủi chúng con vượt qua thời gian này. Chúng con có gì hơn ngoài lòng thêm là luôn cầu nguyện cho cha và mọi người là luôn được bình an mạnh khỏe. Cảm ơn. Và là chúc cho mọi tôi cho được các anh nhân là sau này là thằng quan tâm đến những người có hoàn cảnh hơn. Và chúc con có vui khi cha đến đây không? Dạ, chúng con là rất vui khi có người tới thăm, bởi vì sống ở đây là phải xa gia đình, xa bạn bè, thì có người tới thăm là con người cảm thấy hạnh phúc hơn, thoải mái hơn. Quý vị thấy em Hà vừa mới nói không? Tôi chỉ tới thăm thôi, có thể nói là không cho quà, thì các chị em cũng rất là vui, bởi vì hoàn cảnh của các em ở đây không có người thân nhân, không có bạn hữu tới thăm. Đặc biệt khi các em đang dưỡng bào thai, khi các em, kể cả các em vừa mới sanh luôn, không có người thân, không có bạn bè gần gũi hết. Em Hà vừa mới nói, em Hà rất là cảm xúc. Bởi vì tất cả mọi người tới thăm, tất cả đem niềm vui tới cho những chị em này, họ rất là quý. Và tôi cũng có cho các chị em một số tiền để các chị em mua đồ cá nhân. Tuy cha cho có thể nói rằng rất là ít, mà điều hy vọng rằng của ít lòng nhiều hen. Và cha sẽ hứa cha làm lễ cầu nguyện xin bề trên nâng đỡ các con, và giúp các con được sinh ra những em bé trai, em bé gái được lành mạnh hen. Đó là nơi các em bé mồ côi. Tức là mai mốt cha đẻ là ai đỡ cho cha hả? Dạ. Chắc cha phải tới đây nhờ gì quá. Mấy đứa con ráng đỡ giùm hết.